Trong thể thao, nhiều lúc khán giả không biết mình đang xem trận đấu hay xem phim hài. Bởi từ những cầu thủ chuyên nghiệp cho đến các tay nghiệp dư, đôi lúc trong trận đấu họ sẽ có những hành động theo kiểu tay chân nhanh hơn não, và từ đó tạo ra những tình huống đến ông bà cũng không hiểu nổi. Sau đây là 50 hành động xấu hổ không chấp nhận nổi, sẽ cho bạn thấy thể thao ngoài mồ hôi và nước mắt còn có cả những khoảnh khắc bạn không biết nên gọi chúng là gì. Tài năng trẻ 17 tuổi Indonesia đã có màn ăn mừng bàn thắng đi vào lòng đất theo đúng nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Tự dưng nhảy xuống hố rồi rời sân bằng cán luôn rồi. Cậu bé thực hiện cú sút penalty. Dù bóng chưa vào nhưng cậu ăn mừng như đúng rồi. Như kiểu vào hay không không quan trọng, cứ ăn mừng trước cái đã. Chàng trai thực hiện màn lừa bóng bằng skill đảo chân như răng lạc. Rang tới nỗi bóng đi rồi mà chân anh vẫn còn đảo. Ronaldo bây giờ chỉ còn là cái tên các bạn à. Trời đất, cô dễ thương không? Dễ thương ghê chưa? Nói vậy đó. Khi Tan Ninh định lấy tấm xét tượng trưng để chụp hình, thì Jia Jifan đã đưa tay giành lấy. Điều khiến người ta khó hiểu hơn là sau đó Tan Ninh cũng đã ném luôn tấm xét. Cái gì vậy bà nội? Chàng trai Thái Lan chơi bóng rổ, nhưng thấy nó cứ cấn cấn làm sao. Vì giao diện chuẩn men mà hệ điều hành thì lạ quá. Còn biếu điểm cho trai đẹp nữa chứ. Trời, ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Niệm luôn rồi. Một ngày đen đủi của Toby khi bị đối thủ quật ngã và đè hết cả hoa quả vào mặt. Anh chỉ biết nằm chịu trận. Brad Marchand đã có hành động không ai đỡ nổi khi lè lưỡi liếm mặt đối thủ trong một tình huống va chạm và cãi vã. Anh mừng cùng với chiếc cúp cả đội vất vả mới giành được. Thay vì truyền cho đồng đội, chàng trai lại có màn tự hủy đi vào lòng đất. Xin vĩnh biệt cô. Thấy cô gái nâng tạ lên không nổi, chàng trai liền giúp đỡ. Nhưng cách anh ấy giúp đáng sợ quá các bạn à. Một tình huống tranh bóng không ai hiểu nổi. Nữ cầu thủ áo xanh thực hiện cú sút trúng mặt đối thủ. Điều khó tin hơn là bóng bật lại tiếp tục trúng vào mặt một nữ cầu thủ khác của đội áo đỏ. Đây có lẽ là kỷ niệm không bao giờ quên của ba người. Cũng là chơi bowling, nhưng cách mấy anh Hàn Quốc chơi trông đáng sợ quá. Trong khi trái bóng vẫn chuyển động, thì tất cả mọi người lại đứng yên bất động. Từ cầu thủ trong sân cho đến huấn luyện viên và ngay cả khán giả. Bạn đã biết điều gì đã xảy ra thì comment bên dưới phần bình luận nhé. 모두가 멈춰 있습니다. 아, 준비 잘했네요. 예, 참 다양한 부분 나. 감독들. 이상민 감독도 콧구멍을 벌렁벌렁거리고 있어요. 아, 이제는 해제가 됐어요. 네, 아 이거 괜찮네요. 네, 아, 정말 많은 준비를 했군요.
Thấy thủ môn không chụp được bóng, cậu bé rất có tâm, lấy bóng đưa tận tay cho đồng đội. Theo bạn thì cô gái chơi bóng chuyền hay là bóng chuyền chơi? Comment ý kiến nhé! Thay vì thả banh nhẹ nhàng, cô gái lại dọc banh như giành phần thưởng, khiến giải banh quấn vào vận động viên và cái kết không tài nào đỡ nổi. Thủ môn thiếu điều nằm gọn luôn trong khung thành. Chén cờ đó, vậy mà bóng vẫn lọt vào. Không hiểu cô gái đang áp dụng bài tập gì, mà thay vì chạy, cô nàng lại nhảy ếm một cách kỳ lạ như vậy. Màn đánh bóng thay vì qua lưới thì lại bay thẳng vào mông đồng đội. Chắc hẳn khiến cô gái hướng nội hết phần đời còn lại. Người phụ nữ tự tin thể hiện màn tưng bóng bằng chân của mình ngay trong siêu thị, và cái kết ối rồi ôi. Dù chưa qua vạch đích, nhưng cô gái lại có màn giơ tay ăn mừng quá sớm, để rồi cuối cùng bị người khác vượt qua. The dramatic incident from China has gone viral on social media, with the runner admitting she'd opened the champagne too early. Không vận dụng được kỹ thuật để chơi bóng, cô gái liền áp dụng skill lạ tụt quần đối thủ, đúng là khó tin thật. Đang trong khí thế tấn công, nhưng sau một cú quay đầu, cầu thủ áo trắng đã đưa bóng vào khung thành đội nhà trước sự bất lực của thủ môn. Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Thanh niên đi trượt tuyết, ban đầu trông rất ổn áp, nhưng cái kết lại rất bất ổn. Chuẩn bị tư thế, rồi lấy đà trông rất chuyên nghiệp. Nhưng cuối cùng, nữ cầu thủ lại trượt té. Vậy là chuyên nghiệp dữ chưa các bạn? Cậu bé đi bơi chuẩn bị đủ thứ, nào là mặt nạ để lạnh, rồi thực hiện cú nhảy rất bài bản. Chỉ có điều, cậu nhảy trúng ngay người bên dưới hồ bơi. Dù đã làm phép các kiểu, nhưng cầu thủ Campuchia vẫn sút bóng ngoài khung thành. Chắc sau này anh chàng sẽ trở thành người vô thần luôn quá các bạn. Đam mê rê bóng, anh chàng cầu thủ rê qua thủ môn và cả khung thành luôn. Beats the goalkeeper and for some inexplicable reason decides not to put the ball into the back of the net, and out he comes again. He loses control of it, this time to Elric and over the top. Về đích đầu tiên, chàng trai dự tính sẽ tạo ra màn ăn mừng ấn tượng, nhưng cú ngã quả thật đã giúp anh trở nên ấn tượng vì không được đẹp cho lắm. Thay vì chạy như bình thường, chàng trai muốn thể hiện màn nhảy xa độc đáo và hiệu quả, nhưng cuối cùng thất bại thảm hại. Hết chỗ trên sân để xem bóng đá, nhiều thanh niên đã leo lên nóc nhà để có view xịn. Xịn đâu không thấy, chỉ thấy tốn tiền để bồi thường mái nhà cho người ta.
Khán giả được fan mắt tròn mắt dẹt khi thấy thủ môn bóng đá đi catwalk trên sân không thua gì siêu mẫu. Có khi nào anh chàng chọn nhầm nghề không các bạn? Thay vì dùng tay phá bóng, thủ môn lại dùng chân. Điều khó tin hơn là cú sút lại vô tình trúng một nhân viên an ninh. Có gì lạ ở trái banh phải không các bạn? Sao mỗi lần nó tới chân cầu thủ nào thì cầu thủ đó đều té ngã? Bạn nào biết nguyên nhân thì comment nhé. Nếu như nữ cầu thủ không chạy ra bắt tay với khán giả thì đã không có tình huống bị sập rào chắn một cách hy hữu thế này. Trong khi ai cũng nghĩ màn trượt tuyết của cậu bé đã bị hỏng, nhưng cậu đã biến nó thành skill trượt có 102. Thấy trái bowling không lanh như ý, cậu bé liền chạy theo định sửa đổi. Nhưng cuối cùng, cả hai mẹ con đều ngã nhau. Không biết ai tuyển anh chàng cầu thủ này mà 3 lần đá hụt bóng cả 3. Kiểu này thì đội bóng sẽ đi được đến đâu các bạn? Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Tình huống sai lầm nào theo bạn là khó tin và đáng xấu hổ nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!